là chia tay, sau lưng lần không hiểu nhau. Tình anh tiếc nuối, sao mau không em thân mát bên em. Vậy là hôm mưa anh trao chiếc ô để làm mất em ở đau lòng. Ông ơi vừa qua ông ngày thoáng qua. Em ơi em ở lại nhé em vì anh ở lại. Chỉ là đắng cay trong cuộc đời, nhiều khi lỡ ngơ. Hai chào anh em vào chia lớp mình là từ X98, rất vui quay trở lại bạn trong buổi livestream tối ngày hôm nay. Thật là lâu rồi không có bạn, quá lâu rồi đấy, mình mới quay trở lại bạn trong buổi livestream. Thật sự rất nhớ các bạn luôn. Và tất nhiên nhớ cả cái tựa game này nữa, chơi cờ vây cùng Orochi một tí các bạn nhé. Ây chà nói thật với các bạn, dù có đi khắp phương trời, lòng vẫn nhớ về quyền vương. Quyền vương của tôi ơi, quyền vương của tôi ơi. Thì các bạn làm việc dù mệt mỏi nào, quay trở lại với game nhìn nó cảm giác nó cũng dễ chịu hơn rất là nhiều. Cảm thấy nó không còn gọi là áp lực nữa các bạn ạ. Không còn cảm thấy kiểu như là mình kiểu như là phải đè nặng, mình buộc phải cái này buộc phải thế kia, đúng không? Đấy. Đấy. Và chúng ta có thể thích chơi những đội hình nào tùy nghi, có thể thích thì chơi các chế độ nào thì chơi, còn chế độ nào không chơi được thì thôi bỏ qua. Đấy. Tất nhiên là cũng bị thọt đi một tí nhưng mà nó không đến nỗi là bị chết người, đúng không? Đấy. Nhưng mà thú thật với các bạn là mình sẽ sớm giải quyết công việc cá nhân để tiến tới cái trạng thái đó là cân bằng lại mọi thứ các bạn nhé. Hỏi vợ chắc là phức tạp hơn nhiều, đâu còn vẫn được ngồi livestream như này. Không chơi bằng phép là mạnh thắng nha. Hình như lên quản lý ở bằng phép này. Không, thật ra là mình cũng có một bộ phép ấy, nhưng mà mình cảm thấy thật sự nó chưa cần thiết lắm. Đấy, nó chưa đến lúc nhá. Đây nó chỉ cái áo khoác thôi, trời Hà Nội hơi lạnh một tí để mình khoác cái áo vào một chút. Xíu ở thành Trung nhá, khi nào xong thì mình nhắn nhá. Công giao việc có tôi thì cũng phải cho tôi thời gian, đúng không? Các bạn giao bán hàng cho mình thì cũng phải cần cho mình thời gian chỉ ít là 1-2 ngày, vài ngày để mình xử lý, đúng không? Tìm người mua còn bàn giao tiền long các thứ, làm sao mà vừa giao cái mấy phút cái ông đã hỏi xong chưa. Thật ra các bạn đây cũng nói báo tụt xuống hẳn 29 hào đấm mình gấp ấy. Đấy, thì thật ra đây cũng chia sẻ với các bạn một tí nhá, về cái trò mua bán này hay thật ra cái gì thế thôi. Đấy, khi mà các bạn bán thẳng cho mình mua thẳng đấy thì tất nhiên nó sẽ rất là nhanh, nhưng mà cái rủi ro mình sẽ chịu đó là có thể là mình sẽ rất lâu mình mới kiếm được người mua. Khi đấy thì mình sẽ phải người chăm mạc và mình phải thuê người chăm mạc, nói cách khác là mình tốn nhiều công sức khi mà mình mua thẳng. Đấy, thì giá mình mua thì bao giờ nó cũng sẽ là thấp hơn so với giá mà các bạn có thể nhận được theo các phương thức khác. Đấy, thì thông thường thì mình hay là lấy mình đăng lên kênh hoặc là trên những group đấy, hoặc là tìm những bạn nào mà có nhu cầu mua và các bạn hỏi mình từ trước ấy. Đấy, mình bán cho các bạn đấy, thì khi đấy các bạn sẽ bị chậm trễ về mặt thời gian nhận tiền, nhưng bù lại số tiền các bạn nhận được chắc chắn sẽ là cao hơn. Thế thì các bạn phải cho mình thời gian. Mình thì mình muốn làm cho tất cả các bên cùng có lợi, nghĩa là người mua thì mua đồng hàng chất lượng với giá phải chăng rẻ nhất có thể, còn người bán thì cũng thu hồi lại được một số vốn nhiều nhất có thể. Đấy, còn đâu gọi là từ vốn từ ban đầu thì không có, hiếm lắm, rất hiếm. Và dĩ nhiên là trong thời gian gọi là hợp lý. Đấy, còn muốn nhanh nhất thì tất nhiên là giá của nó sẽ bị tỷ lệ nghịch với cái thời gian nhận, đúng không? Đấy, thì cái này mình nghĩ rằng các bạn cũng hiểu giúp cho mình. Nó cũng cái game này thì nó cũng giống như một món hàng ở ngoài đời thôi, nó cũng tuân theo quy luật thông thường. Đấy, khó đánh vào tốc cống lắm. Hạng 29 thì thật ra này cũng thường thôi, mình vẫn có tỷ lệ chày cối vẫn đánh vào top trong đấy. Mấy hôm nữa mà con này lên của mình nó lục bôn, và đặc biệt là Elizabeth là nó ra này, các bạn ấy bán hành thôi nhá. Đấy, sẽ ngồi ăn hành thôi nhá, tay không chọc cái chờ ấy, cười đấy. Mình có vuốt keo đâu, thề với các bạn là còn chưa tắm ấy. Đây là mồ hôi nó hơi bết lại đấy, kết hợp với nước mưa nữa. Đấy, keo bóng thì nó khác nhá. Hoặc là cái công cụ gì đó là mở ra first try cho chủ đề tuần này.
chúng ta đánh BK thôi, hôm nay không có nhiều event quan trọng, chúng ta chờ event trong ngày tiếp theo nhé. Hôm nay thì bình thường thôi. Ích chà chà, hôm nay sẽ có việc nhờ đến ông S7 Trùm nhá. Bây giờ chưa, trong tương lai sẽ có việc nhờ đến ông ấy nhá. Bạn bè đôi khi là có thể lợi dụng được nhau các bạn ạ. Tất nhiên là đôi bên cùng có lợi nhé, nhưng không phải là chỉ có lợi người và hại ta. À quên, lợi ta và hại người, đấy là điều mà mình không bao giờ chấp nhận. Đấy, cùng lắm là mình sẽ đưa vào trạng thái đó là lợi mình và không hại người. Đấy, còn đâu thì cái tôn chỉ của mình từ trước tới nay mà mình được học và mình áp dụng, mà muốn bền vững được phải là đôi bên cùng có lợi. Đấy, vấn đề là ai lợi ít ai lợi nhiều ấy, thì tất nhiên là ai bỏ nhiều công sức hơn thì người đấy sẽ thường là được lợi nhiều hơn. Đấy, đúng không? Đấy, chứ còn đâu bạn bè nói thật các bạn, ngoài việc là vui cùng nhau trong game và cả ngoài đời, về cả mặt tình cảm nữa, thì còn cả về mặt vật chất công việc nữa, đúng không? Nếu mà kết hợp được với nhau, anh em cùng có lợi được thì mình tin rằng đấy là một cái điều rất là đáng quý. Đó, đấy. Thì mình cũng rất là hy vọng các anh em nào mà biết đến mình cảm thấy cùng tư tưởng, đấy đúng không? Đấy, thì có thể anh em hỗ trợ giúp đỡ nhau, chính xác, cộng sinh cộng hưởng. Đấy là cái điều mà mình tin rằng cả thế giới đều mong muốn như thế. Đấy, nhưng không phải là riêng gì mình, đúng không? Đồng đạo đấy. Đấy. Ok là Ngân Si nhá. Ngày xưa lớp mình có một bạn tên là Ngân. Nhà bạn thì có cây si ở trước cửa nên biệt danh của bạn là Ngân Si. Từ đấy là cứ ai tên là Ngân mình hay gọi là Ngân Si để nhớ đến bạn này. Tính bạn này cũng khá là thú vị. Rồi, chúng ta vào trận đấu. Chế độ tuần này sẽ chế độ First Strike, nghĩa rằng những ai mà có tung con võ sĩ ở lượt đầu tiên sau khi ra trận thì sẽ được gia tăng thêm sát thương, full được chiêu. Chuẩn. Ở chỗ công ty mình người ta cũng nói một câu đấy. Đấy, mình được có cơm thì các bạn có cháo. Đấy, kiểu như thế. Chuẩn. Đúng nghề luôn. Ok ông Vũ Tuấn, hôm nay bận chưa kịp về, chưa kịp tắt. Đấy, hôm nay các bạn cũng đi liên hoan, thú thật với các bạn. Đấy, anh khai thật nhé. Là có đi liên hoan nhưng không có tăng 2 tăng 3 gì cả, về luôn cho kịp livestream ấy. Chưa kịp đi, không đi nhưng mà chưa kịp đi. Chết, nói nhầm. Đấy. Bạn của mình cũng là những cái bạn thật ra là không đến nỗi phải đi tăng 2 tăng 3 đúng không? Người ta hoàn toàn có thể kiếm được, giải quyết nhu cầu được bằng cái gọi là thứ sạch sẽ. Đấy, không có gì phải đi tăng 2 tăng 3. Đấy, anh em ngồi nhậu với nhau chém gió một hồi là thật mỏi mồm, buồn ngục về nước ngục. Cái nghề tay Trần Dũng trẻ trâu. Có phúc thầy hưởng, có họa nó chịu. Cánh tay Trần Dũng cánh mặt ra nhá. Độc não lếu. Đấy, xong rồi mấy ông đấy cũng là mấy ông bạn game. Có ông ấy có kể mấy câu chuyện chơi game ngày xưa ấy, cái game võ lâm rồi mình không chơi. Đấy, thì nó có một cái triết lý hay là có một cái đặc điểm rất là đặc trưng của mọi người thời chơi game thời đấy. Tức là chơi game đa phần mới ấy, đợt mới nhé, đa phần toàn là người lớn chứ không có hội trẻ trâu. Và điều đấy đồng nghĩa với việc rằng cộng đồng game nó rất sạch. Đấy, nó không có lừa đảo, không có gian lận, không có chơi xấu nhau cả trong game lẫn lúc giao dịch mua bán nữa. Thì nó không giống như cái thời điểm bây giờ, game nào cũng có chảy trâu nó vào một phá. CEO gì đâu, nội quy của nó phải là như thế, nội quy của công ty nó phải như thế ông Ngân ạ. Ôi hôm nay có mấy thằng ở cùng nhà mình nhá, nhân viên cũ nhá. Không, thật ra hôm nay nó mới bắt đầu, nó đưa ra, hôm nay hỏi sếp thì sếp bảo là hôm nay mới bắt đầu là không, bắt đầu từ hôm qua. Đấy, là áp dụng nội quy mới. Đấy, tức là đi làm thì nhân viên là phải từ thứ 2 thứ 5 là phải mặc sơ mi, áo sơ mi màu trắng, không được phép mặc màu khác. Thứ 6 thứ 7 thoải mái, thích mặc màu sơ mi màu gì mà. Đấy thì nó là những chắc là để cho bộ mặt nhìn nó đẹp hơn. Đại loại thế thôi, nói chung là mình cũng chưa đi lâu sâu vào nên cũng không nắm được gọi là chi tiết 100%, nhưng đấy hòm là như thế. Thì mấy ông cũng báo ấy, bị phạt thật luôn. Đấy, làm cái biên bản mỗi ông mất 100.000 ký vào đấy. Nhưng mà hôm nay thật ra là mới là lần đầu sếp
xin tha cho ấy. Ngày đầu tiên, ngày thứ hai áp dụng. Hôm qua một số ông nghỉ mà. Đấy, nên là phổ biến mọi người. Đầu tư lần sau phạt tiền đấy. Mà mình thì các bạn biết là đi làm lương chưa thấy đâu bị phạt thì cay lắm. Ở Việt Nam thì mình cũng thấy rằng đa phần người ta khá là nghi kỵ, hay nói khá là ghét đa cấp. Chứ thật ra từ hồi sinh viên mình đã làm đa cấp rồi. Biết các bạn nào thật luôn. Mình không phải là tự bêu xấu mình đâu nhá, bởi mình thấy chả gì xấu cả. Từ hồi sinh viên mình đã làm tay tu lóp và đang bị mình kể chuyện nhá, đang bị mình dùng chiến thuật kể chuyện. Làm chiến thuật lắm. Mình đã thấy, mình đã hiểu rõ cái chi tiết hay là cái mặt tốt đẹp của đa cấp rồi. Chứ mình không có bị rơi vào cái trạng thái đó là mù quáng không hiểu đa cấp là gì và chỉ có ghét nó thôi. Mình cũng ghét nhưng mà cũng có mặt yêu thích nhá. Nó có nhiều cái hay mà. Thì mà thuốc chí không nhá, không hỏi chỗ khác Bùi Hữu Tuấn nhá. Tay mắc nhiều không? Chạy bao. Thật sự với các bạn, mình không gọi là ủng hộ các vấn đề của dùng thể xác để đánh đổi, để lấy tiền bạc đâu. Nhưng mình cũng có phản đối nhẹ nhẹ, không phản đối quá mạnh mẽ. Nhưng mình có phản đối cái việc dùng thể xác để đánh đổi lấy lỗ làm lời. Mình hoàn toàn không ủng hộ điều đấy nhá. Bạn mi mắc nhiều không nhá. Mình cho rằng đấy là một việc thể hiện sự vô dụng của người đấy. Chắc chắn là như vậy. Và các bạn biết là những người vô dụng thì thông thường là không được xã hội coi trọng, đúng không? Chẳng ai coi trọng cả. Người ta lợi dụng mình xong là người ta sẽ coi khinh mình. Ngôi sao số 1 không, ngày xưa nhá, một cái thời của mình ấy, cái thời của mình mới lớn ấy. Đấy, chắc là các bạn đều nghe qua cái tên là Maria Ozawa, đúng không? Đấy. Thần tượng thì vẫn thần tượng, nhưng thề với các bạn, đi đâu cũng gọi có thể nói là khó sống. Đấy. Tất cả các mối quan hệ thân quen trước đó đều rơi vào tình trạng là gọi là không dùng được nữa. Đấy, rất là khổ. Nhìn chung thì mình không ủng hộ nhá. Hy vọng là các bạn cũng đừng có hướng theo chí hướng của bạn Mi Hoắc này nhá. Tại Mi Hoắc thì đấy, mắt diều hông, Mi Hoắc thì đây, ông không tuyển được đồng đội ở đây đâu nhá. Đây không ai có cùng chí hướng với ông đâu nhá. Đấy, ok. Thầy chắc đi lùa gà này. Kể mà lùa được thì chắc là tôi cũng có khi cũng lùa đấy, không phải gì đâu. Nói thật với các bạn, để đạt đến cái trình độ mà lùa được gà thì nói thật với các bạn là cũng không dễ dàng tí gì đâu. Đấy, công đừng có đưa tôi vào cái thế là có tiếng mà không có miếng. Đấy, mình đang có tiếng, mình bị mang tiếng nhưng mình được miếng, đúng không? Thì đã đang ai mang tiếng chả được cái vẹo này. Thật là các bạn, mình không chấp nhận kiểu đấy. Thà rằng mình xấu thì người ta nói người ta chửi mình xấu thì đã đành, mình không xấu mà chửi mình xấu, cay lắm, cay lắm. Có thể nói là một chút là mình nói Hiền Hồ đấy. Nhiều bài trên Facebook nha các bạn, nó nói, nó phân tích về sự kiện Hiền Hồ hơi bị hay luôn. Đấy, các bạn nào mới rảnh thì có thể gọi là tìm và theo dõi. Đấy, nó phân tích hơi bị hay luôn, cả hai mặt đúng và mặt sai. Sau đó thì kết luận cuối cùng mặt nào mới là đúng. Mình đọc các bình luận cả hai quan điểm này phê luôn các bạn ạ. Mới biết là gọi là hệ tư tưởng đấy các bạn, nó cực kỳ quan trọng để các bạn biết là mình đứng về phe nào, chứ mình không đứng ở giữa hai phe khác nhau. Đấy, thật sự luôn. Lúc nào rảnh mình sẽ show các bạn xem. Cái này thì mình tin là nhá, không phải nhiều người có được cái góc nhìn nó rõ ràng ở đâu. Đấy, mà các bạn rất dễ bị gọi, con có từ bố mình hay dùng gọi từ mị dân. Đó, rất là hay bị những cái suy nghĩ người khác nó làm cho các bạn mất đi cái lý trí, hay là suy nghĩ nó không còn đúng hướng nữa. Đấy, đâu mới là cái hướng đúng đắn. Nói thật với các bạn, không phải đơn giản để mà tìm được cái hướng đúng đắn đâu. Đấy, các bạn cần phải có một cái đầu hết sức là tỉnh táo để cái đầu phải hết sức tỉnh táo và có một cái nhận thức về thế giới quan thật là chuẩn.
không thì các bạn sẽ sớm rơi vào là ma đạo. Và khi mà đã đi vào con đường ma đạo rồi thì các bạn, mình tin là không phải ai ở đây cũng là Nhiếp Phong, mà cũng khó mà tìm một người bạn ở bộ Kinh Vân để giúp các bạn kéo ra được con đường ma đạo. Thậm chí là lợi dụng ma đạo các bạn sẽ dễ biến thành đoạn lãng, biến thành một người gọi là người không ra người mang ra ma, và có một cái tích tất cả. Đấy, ok, mình đang du ngủ team địch bằng chiến thuật du ngủ nhá, gọi là miên quyền à. Ok, mày nghe chuyện là mày chết rồi, héo chấm máu này cay vai. Chế độ tuần này là chế độ PK First Strike, đòn đánh đầu tiên cho sức mạnh các bạn hậu lâm nhé. Em nói thật với các bạn là lùa gà không phải đơn giản đâu, và khi thật ra đấy mình cũng nghĩ là các bạn lên để bị lùa một lần, có điều cái lần đấy thì nó sẽ phải trả cái giá nó thấp một tí thôi. Mình cũng mới bị lùa mà cày phết đấy. Nhưng mà mình cho rằng cái giá chưa đến mức tiền tỷ, vẫn là cái giá chấp nhận được. Nó sẽ là bài học. Đấy, nó chưa đến mức làm cho mình, đúng hơn là làm cho gia đình mình rơi vào trạng thái khổ sở thì vẫn chấp nhận được. Đấy. Còn đâu bảo công không bị lùa gà hay không bị lừa ấy, ở cái thế giới này ấy, thật là không có đâu. Mà không bị lừa thì không khôn lớn được đâu. Thế nên là các bạn đừng có gọi là tiêu cực quá nhé. Vấn đề gì nó cũng có hai mặt. Đấy. Chúng ta biết nhìn vào cả yếu tố tích cực và tiêu cực. Đấy, thì các bạn sẽ có một cái thế giới quan nó rất là hoàn hảo. Rồi, không chí mạng, không chí mạng này. Ghê tô. Rồi, đủ sát thương để giết thằng này. Rồi, đối phương tiếp tục rơi vào chiến thuật du ngủ. Phiên bản này toàn tư chất 14 hay nào nhỉ? Cả hai trận. Ok lão Zenshut Anphone nhé. Asus Zenphone nhé. Lần sau mình sẽ gọi là livestream, cố gắng livestream đúng giờ hơn. Sắp ổn rồi. Ổn công việc cái là nó sẽ mọi thứ nó lại ngon lành hơn. Ngày xưa mình cũng có một đợt nghiên cứu khá kỹ con Asus Zenfone 2, mình suýt mua đấy, mau ấy, may không mua. Mình không hiểu sao cái ông ấy vẫn còn mê con Asus Zenfone. Thì thật ra là mình thấy là cái con đấy nó không còn nhiều, không nói chung là nó không có gì nổi bật trội quá. Mình thấy may mình không mua. Tất nhiên là các bạn nào mà thích dùng thích mua thì cứ mua nhé. Đấy là cái sở thích của các bạn, mình thì mình không thích lắm. Ok, mình còn 3 người và chắc chắn sau lượt này vẫn còn 3 người. Tăng hiệu hút máu hơi ghê luôn đấy. Để thêm một lượt nữa là phiền phức với nó đấy. Rồi, bàng lòng cước, bay mau. Cả ca này. Đấy là bạn Hoàng Ngọc Anh, các bạn nghĩ theo đấy. Ok. Cuối buổi livestream có thể tôi vẫn lưu ở bài một cái link này, show công cùng đọc xem. Nghe người lớn hơn cả mình luôn ấy, bậc cha chú luôn ấy, bậc ông cha luôn ấy. Người ta bàn luận và tất nhiên là có dẫn chứng lý lẽ, xem nó cãi nhau phê lắm các bạn ạ. Mình là một người khá thích nghe cãi nhau, nhưng phải là cãi nhau có lý lẽ, có lịch sự. Không có lịch sự cũng được, chửi nhau cũng được, nhưng mà nó phải có lý lẽ trong đấy. Bên mình là người chọn trước, nó phải có lý lẽ trong đấy. Đấy, người ta nói đúng là phải nhận, chứ không phải chầy bừa chầy cối được, kiểu cãi nhau kiểu trẻ con được. Đấy, nghe người ta nói lý lẽ như kiểu các bạn thì luật sư nó cãi nhau ấy, thằng tờ lú mau, thằng này mau. Đấy, như kiểu cãi luật sư các bạn xem nó, thế là hiểu luật nhá, phải hiểu luật, chứ nó không hiểu luật thì nghe người ta nói như vịt nghe sấm ấy. Đấy, hiểu luật rồi lại nghe luật sư nó đối đáp nhau, nó cãi nhau nghe phê lắm. Thằng này nó chèn thằng kia, nó dùng những lý lẽ nó chèn nhau nghe phê lắm các bạn ạ. Tờ lú pha ke cái chắc chắn mình không thể là pha ke rồi đúng không? Đây là tờ lú thật, ở trên chắc chắn đối phương phải là hàng pha ke. Ok. Rồi, bao. Vẫn là một cái vị trí rất là hay.
Ai thua thằng Fake à? Ok, mình trận này thì mình tự tin là thắng rồi. Choi nó có sức mạnh vượt trội so với Mei Tenkun và thần bài. Tất nhiên Konit sẽ là vị trí yếu nhất trong 4 vị trí đấy. Đấy, nhưng mà Choi thì mình tin là sẽ có khả năng gọi là khống chế được đại cục. Đấy, dễ hơn là hai vị trí kia. Nhìn chung thì lợi thế đang nghiêng về phe mình. Nên là trận này mình tin rất là tự tin vào cái chiến thắng. Chưa kể còn có sáng thế rắn này. Đây gọi là sáng thế bán rắn không phải là rắn. Còn này như là rắn đấy. Còn này là rắn đấy, nhưng mà thôi để nó ra sau đi. Rồi, đối phương xếp hình rất kỳ cục đúng không? Hàng pha ke. Để đội hình nhang nhang, để đội hình vuông, hình bù cục. Mình hiếm khi mình thấy tay nào để đội hình kiểu như này. Trông nó khá là hề gớm. Cả 4 vị trí đều rơi vào cái trạng thái trường mặt cho người ta đấm, thích đấm này người ta đấm. Thể hiện sự không thông minh là làm ok. Hàng fake đấy. Hàng fake, dù fake thế nào anh chăng nữa, thế nào anh chăng nữa nó vẫn sẽ có sơ hở nhá. Đấy, chỉ có những người tinh tế mới nhìn ra cái sơ hở đấy. Ôi hôm nay ngồi nói chuyện với hai ông bạn mình bao rồi, hai ông mới kể cho vụ làm giả sổ đỏ mình lại hơi sợ tí này, quên lại sáng mai mình đi dậy sớm này kiểm tra lại mấy sổ đỏ xem nhà mình có bị làm giả không. Ôi bao mà có công nghệ làm giả sổ đỏ mà kể cả công chứng viên cũng không phát hiện ra, mình hơi ok, nhắc lại mới nhớ ấy. Đấy, nên hàng fake các bạn đừng tưởng bao về phải rất tinh tế thì mới nhìn ra được, chứ còn đâu hơi tinh tế chứ chắc nhìn được đâu mà. Đấy, ok. Đấy, tay này thì hắn đặt tên giống hệt nhau, không khác mình dấu cái dấu chấm dấu phẩy gì rồi. Đấy. Mà cái này ấy chắc lão SP chùm là cũng sẽ khá là thành thạo ấy. Thầy nằm trong đường dây đó rồi, điên. Tôi nằm trong đường dây đấy, bây giờ tôi đã không ngồi ở nhà mà livestream. Tôi đang ngồi ở trong ngày chơi tin buồn cười ấy, nó để cái cục này trông rất tức mắt nha. Lúc ý chắc tôi đang ngồi ở trong gọi là cái gì ấy. Lúc ý tôi đang ngồi ở trong lúc ý tôi đang ngồi ở trong cái chết luôn cả hai, ngon vãi. Tôi đang ngồi ở trong tù để tôi livestream, tù thì livestream sao vậy? Đâu à. Tay này S88 tất nhiên rồi, server thì chắc chắn là khác nhau. Không, 60 có một tay là nguyên là vn.tlu luôn. Đấy, nhưng mà cơ chế của game này đó là phải khác server thì mới có thể gọi là gặp được nhau, giống như không gặp được. Đấu nhà đá đấy. Đánh gì có đần thế, chém nó bay màu hết cả lượt bây giờ này. Rồi, cho nó bị biến đi. Không vấn đề gì cả, hai con cùng biến đi. Tốt thôi. Mình chỉ cố gắng dồn một combo giết họ là xong. Rồi, đàm thấm nhá, đàm to ấy. Chúng ta có Konit. Khó ê. Mình sẽ cố gắng ăn được thần bài nhé. Nha, xoen. Đây cũng là một pha xoen nữa. Một hit ăn tiền. Quên còn một pha độc chiêu nữa. Đấy, cố hai cái. Không được các bạn ạ. Thôi hết lại có lá bích nhá. Nguy hiểm quá. Với việc sở hữu lá bích trên tay, cái lượt sau thần bài có nộ là rất là cao. Đấy, lá bích này là có khả năng chống đối phương giảm nộ, hay nói khác là hồi nộ cho bản thân tốt hơn. Ra lá cơ thì trâu thật. Ngon gì. Đầu bếp tôi còn chưa gội thế này. Mai tôi đã phải dậy từ 5 giờ sáng rồi đấy. Sao con này lại nằm xuống thế này? Mau rồi, sao bên mình bị đấm đau thế? Mình nhớ thì mình khỏe lắm cơ mà.
Quên nhỉ, vẫn phải để thằng này thằng hàng mới đúng. Đần bạn ơi. Ê, đáng nhẽ mình phải để thằng hàng nhau phải ăn được giữ con thần bài. Ngồi méo này ra. Để thằng giả danh này nó ngồi nó lại nguy hiểm thật đấy. Phạm Trung ngang nhằng qua ngoan. Mau rồi là vẫn có cơ hội các bạn nhé. Mình giết thằng này là chắc là đối phương là họ không đủ sát thương không. Jackie. Rồi, thôi thế cũng hợp lý. Giảm độ rồi con này. Bao em thua. 63 điểm. 24 rồi, gần cuối tháng rồi. Rank Master 1 rồi mới để nó. Cày vai. Rõ ràng mình là ngũ không để trên đại thánh. Mãi để cái tay ớt nào đấy vào đấm. Thằng này gọi Mỹ Hầu Vương vào đấm. Thôi được rồi, cứ coi nhà pha ke vậy. Đã thua thì chẳng có lời gì mà nói. Sunshine à? You are my sunshine. You are my sunshine. You are my sunshine. You are my sunshine. Con này nó hồn gì, hồn rùa. Ngày xưa còn có dấu hỏi chấm, còn hên xui ở chịu. Ai mà bốc trước là người sẽ có được lợi thế hơn. Thế các bạn phải hiểu rằng trận đấu này đối phương vẫn có lợi thế hơn mình nhé. Bỏ anh rồi chứ gì, không có kế thừa chả bỏ làm gì. Chả có fake đâu, cái Bùi Đức Thịnh nha. Thi thoảng một số cái bản chính còn làm tốt hơn cả bản thật. Thi thoảng thôi, thi thoảng mình nhảy họ một trận đâu. Không phải các bạn cũng thế đâu. Các bạn cũng đừng có bất ngờ quá nhé. Thi thoảng thì từ đầu ngày xưa mình vẫn nói với các bạn rồi. Đó là mình chơi ấy, thì mình không bao giờ là mình đánh theo cái kiểu đó là mình tiêu diệt người ta đến mức độ kiệt cùng đâu. Bao giờ mình cũng sẽ chừa cho họ một cái cơ hội thắng. Đấy, đánh các bạn tưởng tượng đánh bất bật biến hình nhờ lêu. Ấy, chết tôi rồi. Ông ngồi ông chém gió cái gì? Ôi, nó chơi mà ngồi chém gió. Ôi, chém gió với chả chém máy. Ôi, anh còn đánh đấm cái gì nữa? Ôi, đần tối. Báo từ trước 15 này bắt con Angel nó gõ đến bao rồi. Đánh thằng này. À vẫn chết à? Vẫn chết. Ôi dồi, thằng kia bật biệt bên hình của mình giờ không chết theo vẫn chết. Long quăng. Tặng điểm cuối mùa vào một húp. Huy vào một húp. Ha. Huy ha. Giỏi vào một xúc. Một mình cân hết đấy. Ok, ít ra trong nhóm này mấy chục tay lần vẫn còn một tay thông minh, một tay thuận quang nhé. Thông minh phết này. Ok thì ok, tao sợ gì mày. Chất mày luôn, hai con chất mày làm luôn. Đây không biết sợ nhá. Đã có trình độ, người đã có trình độ, người ta không bao giờ biết sợ là gì nhá. Có hai xem là giết người dễ chứ nhỉ. Đánh nhau với nào giết người cảm giác đơn giản đấy.
con nộ ấy. Chưa quẩy được bao lâu đã chết rồi. Gọi Angel cố lên tí nhá. Anh em hy sinh hết để cho mày tỏa sáng rồi đấy. Rất đấy, đừng có mà phụ lòng mọi người. Thôi một lần miễn thôi thế thôi, một lần miễn trí tử thôi. Còn Athena chưa có nộ đâu. Đấy, nói không bao giờ được sai. Tỏ thế. Chí. Chà Chí thì cũng chết. Ai mới đỡ được. À, control free. Ta nhìn thấy mày rồi. Nhìn thấy biến hình nhân rồi. Có mà chạy rời, cần đấy. Làm tất ăn cả. Nào. Lại tuyệt kỹ, vừa tu được kỹ lại tuyệt kỹ. Tuyệt kỹ thì tuyệt kỹ lắm ấy. Bao kèo mình chấp kèo này. Dại quá đi mất này. Có mê hoặc luôn các bạn. Game ảo phết, đùa lắm. Mày biến hình xong đợt này có ngồi làm chờ. Hai trận đánh em mình thắng cả hai rồi. Thắng này đánh em tông sư rồi. Chỉ vì một pha không gội đầu hơi bẩn nên nó hơi lú. Méo về. Thôi gọi lần sau mình sẽ phải cẩn thận, gọi là như nào nhỉ? Mình sẽ phải làm gì nhỉ? Tắm rửa sạch sẽ trước khi livestream. Người bẩn khó làm việc lắm. Không có cái nào mình lùa gà cả bạn Nguyễn Phát nhé. Chưa có một cái gì mình lùa gà bất kỳ lĩnh vực nào cả. Đừng nói thế mang tiếng nhau. Vẫn hết uy tín. Đã bao giờ mình lừa các bạn mua mà ạc tệ chưa? Ạc là tốt mình bảo tốt, ạc là xấu mình bảo xấu. Ạc là mình bảo phế, đúng không? Ông chế lỗi, VIP cao nhưng mà cùi tốt thấp chế đần, đúng không? Đấy, mình vẫn nói, thậm chí mình vẫn nhận. Chỉ có mình có bảo bao giờ mình lùa gà đâu, bạn bảo mình lùa gà. Thôi kệ, hắn ăn may 1-2 trận thôi, không ăn may được mãi đâu. Rồi sẽ bị đấm thôi, ok. Ăn may giết cái tròn may chỉ những chất thời, không bao giờ gọi là được bền đâu mà các bạn yên chí. Sớm muộn nó cũng sẽ lòi ra lộ ở chân tướng. Rồi, không meta nên là việc lựa chọn võ sĩ ra nó cũng khó phết. Giờ thấy đang bị lùa thì có thế tật cái lùa đâu các bạn, không biết được đâu mà. Nhiều khi mình đang bị lùa không biết chừng gì. Thật là tay Lý Minh Đạt kinh nghiệm vách từ trường. Thật nhiều khi bị lừa không biết đâu mà. Chỉ khi bị mất tiền này, mất công mất sức rồi các bạn mới biết được là bị lừa, còn đâu lúc đầu không biết được đâu. Còn ông mình chỉ có thể khẳng định một điều là mình không lùa các bạn, hay là không lùa bất kỳ ai cả. Chứ đâu người ta có lùa mình hay không thì đúng là phải xong rồi biết. Thì nói chung là thôi, hy vọng mình ăn ở không ra gì thì mình ăn ở không tới nỗi nào, đúng không? Đấy, mình ăn ở không tới nỗi nào thì hy vọng là ông trời hay là cuộc đời nó cho mình một cái kết gọi là tương ứng, không đến nỗi nào. Thật sự các bạn gọi là luật nhân quả, đúng không? Gieo nhân nào gặp quả đấy. Cái nhân mà mình gieo lên nó tốt đến như thế, theo góc nhìn của mình nhá, mà lại nhận được kết quả tệ thì thật sự nó rất là cảm thấy kiểu như là mất niềm tin vào cuộc đời. Mình không hy vọng như thế nhá. Rồi, Trang Béo chính thức bị phế. Lần 1 nó miễn khống. Sau khi hồi sinh xong thì nó miễn khống. Thành ra vẫn ngon. Lấy thêm một lần miễn chí tử hay là giết thằng này đi. Chết rồi, khỏe.
Mình chưa kịp cầm chun rồi, cái chun đã đấm rồi. Hôm nay live hay à? Thề với các bạn nhé, đi làm ở ngoài ấy, nó có nhiều câu chuyện để nói cực kỳ nhiều. Mình không biết các bạn nào chứ mình đi ra ngoài mình học được thêm bao nhiêu thứ luôn. Dần mình sẽ kể cho các bạn các câu chuyện dần. Nó phải có từng gọi là từng bước được, hay là từng thời điểm một, chứ nhiều chuyện quá không thể nào kể hết một lúc được. Nhiều câu chuyện hay lắm các bạn ạ. Và mình tin tưởng rằng không ai, câu chuyện của cuộc sống của mỗi người đó là không ai giống ai. Mình không biết các bạn thế nào nhé, mình rất là thích nghe chuyện đời của người khác, các cuốn tự truyện của những người khác. Đấy, mình cực kỳ thích. Đấy, nghe nó cảm thấy rất là thú vị. Đấy, nó có một cái sức cuốn hút rất là ghê gớm với bản thân mình. Đấy, thì mình tin tưởng rằng cuộc đời của mỗi người đều có những cái điểm hay ho thú vị riêng. Đấy, quan trọng là các bạn có nhìn nhận ra được, cảm nhận được cái hay hay không, đúng không? Mình sẽ kể các bạn nhiều câu chuyện hay các bạn chờ đón nhé. Rồi, chịu cho nó thật. Ok. Dulon thì chúng ta biết không có sức sát thương đáng kể rồi. Đấy, Trang Béo sẽ là đối trọng với Liêu Thiên Cẩu và mình đã thắng họ. Rồi sẽ là cuộc chơi của Trang Béo. Thằng kia là thằng Orochi, ông tên là Mizuchi nhưng mà kỹ năng của Orochi ông nghiện nắc nha. Lừa đảo à? Vừa nói xong lại lừa đảo à? Khi Trang Béo đánh vào đối phương có cái chỉ số, Trang Béo đánh đối phương có chỉ số phòng thủ thấp hơn Trang Béo thì mới có bại huyết. Chứ đối phương phòng thủ cao hơn, tanh ấy, không có bại huyết đâu. Nếu là Trang Béo chắc dùng nội tại là dễ à? Chỉ còn dùng các chiêu thức của nó thì không dễ, không ngon lắm đâu. Đó, chúng ta có Shunai. Nhiều người cứ chê Shunai. Đúng rồi, nó phải vào tay mình mới các bạn thấy, mới thấy nó bắt đầu có giá trị, đúng không? Đấy, với một người chơi tốt như mình, đỉnh cao như thế mà các bạn thấy nó mới có một giá trị gọi là tỏa sáng một chút. Đấy, thì các bạn biết là vào tay những người bình thường thì đúng thật nó phế là đúng thôi. Ok. Rồi, chuẩn bị lên Master 2 nhá. Việt Nam No 1 à? Việt Nam No 1 mà gặp thế giới No 1 thì cũng đứt thôi nha. Mình công nhận cái bạn đang đánh với mình là top 1 Việt Nam nhá. Việt Nam No 1 là số 1 đấy. Nhưng mà cấp độ của Việt Nam nói thật với các bạn so với thế giới thì làm sao mà so được. Thế giới nó vẫn chuyện này khó ê. Khó vãi cả trường luôn. Cấp độ của thế giới nó phải cao bao giờ cao hơn Việt Nam được. Đấy, riêng cái trình độ gì chứ. Trình độ đánh PK này thì mình nói thật với các bạn là mình là Việt Nam nó vẫn là top 1 đấy nha. Nhưng mà đâu nhau máu mình mọi người Việt Nam không, nhưng ý là nó phân loại. Nghĩa là giải đấu nó phân thằng tay này lại chọn Kensu à? Đấy, lạ nhỉ. Hoặc là 3 tách được. Cấp độ các bạn nó phân biệt ra là Việt Nam và đánh nhau với những người cấp độ thế giới. Đấy, thì mình công nhận là bạn này giành giật được giải có thể nhá. Đấy, tỷ lệ rất là cao bạn ấy giật được giải, đó là top 1 Việt Nam. Đấy, những người chơi Việt Nam. Còn giải thế giới này, tất nhiên thì còn ai trùng khai đất đấy là ta đây chứ còn ai. Ok, nói cho các bạn nào không biết nhá, mở mang tầm hiểu biết. Đấy, không người ta không biết người ta lại tưởng mình đánh đần, mình không biết chơi. Không phải đâu các bạn nhé. Ok. Thắng chứ con này cũng ghê. Tay Hoàng Vũ hiểu xem livestream lần đầu ấy. Đăng ký kênh này nhé. Các bạn ấy thấy nó không có cái gì gọi là bất ngờ cả. Không cái gì là sao lại thế có mơ không hột vậy chả đánh thắng nó gọi là có một cái gọi là logic như thế mà không nhìn ra. Cứ phải để người khác gọi là đào tạo kỹ càng, cầm tay chỉ việc. Mà đi làm gọi là đâu không biết nha. Nhưng chỗ công ty mình một trong những cái tôn chỉ, hay nói cách khác là cái yêu cầu của sếp, đó là người nhân viên phải là người chủ động trong công việc. Đấy, tức là phải
phải có cái tinh thần tự giác kiếm việc mà làm, chứ không phải đợi nhắc đến tên thì mới làm, hoặc là bắt sai cái này chỉ mới làm. Đấy, không biết làm mới hỏi, nhưng mà không được phép là ở cái trong cái trạng thái là trạng thái gọi là chờ đợi. Đấy. Mình thì mình rất đồng tình với việc này, vì thật ra là mình dạy học sinh của mình cũng thế thôi. Đấy. Ai mà cứ để phải chỉ tận tay dây tận trán, thề luôn, đấy sẽ là những bạn học sinh nằm trong top những người học tệ nhất lớp. Còn những ai mà có tinh thần chủ động học tập, đấy, khó đâu hỏi đấy, làm sao mà lại tự học 100% được. Chắc chắn đấy sẽ là những cái người mà có cái thường nhá, trung bình nhá, có chỉ số cái kết quả rơi vào top những cái người là tốt nhất. Đấy. Nên là các bạn phải chủ động đăng ký kênh, đừng để phải nhắc. Có mỗi cái việc còn con phải nhắc. Tôi xem thống kê là có tầm khoảng độ 60 mấy % là công xem chùa đấy. Xem chùa ở đây được hiểu là xem mà không đăng ký kênh ấy, láo lắm các bạn ạ. Láo vô cùng luôn. Người ta đã mất công sức ra để người ta làm video, người ta mất công sức ra để, đúng không, cống hiến chia sẻ bao nhiêu ở những điều hay lẽ phải, những chiến thuật thì gọi là nói thật với các bạn, bỏ tiền không bao giờ mua được luôn. Đố không tìm cái chiến thuật nào của tôi mà sách là dạy đây, làm gì cái sách nào dạy. Thế mà công ngay cái nhiệm vụ đơn giản như thế thôi, click một cái đăng ký kênh thôi, ấn một cái nút like thôi, mà cũng không biết đường tự giác, cứ để phải nhắc. Mà nhắc có một số tay còn mặt dày không chịu làm cơ. Đấy. Như thế là không được. Có nha, ông Kurosaki nha, hiện nay vẫn đang có 4 đến 5 bạn không phải học sinh của mình nhá, nhưng mà khán giả Quyền Vương thôi, vẫn hay inbox mình hỏi cái bài hướng làm bài này của em là gì. Đấy, top 1 Việt Nam ấy, giải đấu của những người Việt Nam thì phải thua top 1 thế giới. Ê, ok, hôm nay tôi tạm lên được rank Master 2 nhá. Đa cấp 15 rồi xem nào. Trong đầu tiên đã làm rồi, sau đó đi làm đến năm thứ 3 thì nghỉ. Đấy, làm năm thứ 3 nghỉ. Nhưng mà đâu mình áp dụng thì thi thoảng mình áp dụng, mình thi thoảng hay không. Đại loại ấy. Mình thấy cái đa cấp nó rất là tốt. Ý là đa cấp thì nó chia hai loại nhé. Ý là đa cấp bản chất của nó ấy, người sinh ra ấy là tốt nhé. Đấy, các bạn nên tìm hiểu và áp dụng nó theo cái đường hướng tốt. Đấy, tất cả các loại võ công trừ tịch tà kiếm phổ với cả quý hào điển ra còn đâu có loại võ công khác thì mình đều cho rằng là tốt cả, không có cái loại võ công nào là xấu cả. Thì cái quan trọng là các bạn tìm được cái định hướng nó tốt để thì các bạn sẽ áp dụng được cái võ công đấy, cái bí cấp đấy vào việc tốt. Còn không thì nó thành việc xấu, thế thôi. Hôm nay cũng muộn quá, mình còn đi tắm giặt cái nghỉ bẩn chân ngứa lắm rồi, có mùi ở chân mình là ít có mùi, hôm nay hơi rồi. Đấy, tối nay đi chơi liên hoan mà hơi có mùi. Đấy, xin phép các bạn mình nghỉ nhá, mai mình sẽ thu xếp có thể live stream sớm nhá. Đấy, chắc chắn các bạn sẽ được nghe nhiều câu chuyện hay ho hơn, hấp dẫn hơn với tờ lù S98 đã đi ra ngoài đường, chứ không phải là đi ra ngoài đường nhiều hơn là ngồi trong phòng. Đấy, một phần quan trọng đó là dịch Covid nó cũng tạm thời hết rồi. Mình thấy ngoài đường thông nhìn tắc đường, cảnh tắc đường của Hà Nội nó lại quay trở lại rồi các bạn ạ. Các bạn sẽ thấy Hà Nội trở lên quen thuộc hơn khi mà người ta không còn sợ Covid nữa. Đấy, người ta thậm chí gần như còn không ai nhắc nhiều đến Covid nữa, coi nó là một cái điều gì đấy bình thường. Ai không mắc Covid mới là bất bình thường. Mình gợi ý bài nên không chỉ bài 100% bạn lạnh bạc nhé. Mình lấy một ví dụ các bạn cùng xem nhé. Không hỏi mình lâu quá rồi. Hỏi từ sáng nào hay từ trưa ấy. Có bạn này mấy bạn hay hỏi lắm. Hôm nay mình thấy nhớ có một bạn hỏi câu hỏi hay, bài toán cũng hay, không phải dễ lắm, cũng không phải khó lắm, có thể nói là hay, nhìn là văn tắt là hay. Đó là một ví dụ rất là hay để làm cho bạn nghĩ không gian. Thì người ta nói rằng là học thầy thì không thầy học bạn mà. Đấy, thì thay vì bạn ấy hỏi thầy cô
thì bạn ấy hỏi bạn bè trước. Tất nhiên các bạn đang coi mình là một người bạn, mình chấp nhận điều đấy. Đấy thì đấy là cái cách tự học rất là tốt. Vì hỏi cô giáo nhiều lúc cô không online chả chịu trả lời mình thế. Đấy, thì bạn ấy hỏi mình thì mình tất nhiên mình online thì mình ở cái trình độ tất nhiên là cao hơn các bạn rất là nhiều, chắc chắn điều như vậy. Nói cái này nghiêm túc nhé, nó giống như kiểu trình độ quyền vương của mình. Không nói như này nhiều bạn lại nghi ngờ. Đại loại là với mình thì các bạn có thể làm nghĩ nửa tiếng mới ra, nhưng mình chỉ cần 30 giây 1 phút thôi là xong rồi. Đấy thì tất nhiên là mình sẽ đưa cho các phương án nó rất là dễ chịu. Đấy, các bạn sẽ dựa vào đó nói đúng cái chi tiết của nó để các bạn có thể tìm ra và giải quyết được cái khúc mắc hay là cái bài toán đấy dựa vào cái định hướng đấy. Đấy. Nói thế nhiều khi nhiều ông không hiểu nhỉ. Có một ông rất hay hỏi đây rồi tôi không biết làm nào để che bớt cái bớt mấy cái tin nhắn nhạy cảm này. Show các bạn hay, thật sự hay. Show gì á? Không là banh không xem là banh. Rồi không biết có lộ cái gì không? Khá là nguy hiểm, mình để phun vào hình nguy hiểm. Nhiều ông thực ra là có khi mắc Covid rồi nhưng mà cứ nghĩ là chưa mắc, nghĩ là theo nhưng mà thật ra là mắc rồi, nghĩ là chưa mắc. Đấy thôi, từ tạm thời tắt game vậy, cho đánh nốt cái màn đấy. Có một câu hay lắm, nhiều câu hay, mấy câu ở trên các bạn đều hay. Nó sẽ là cái phương thức học rất là tốt đấy các bạn. Biết đường gặp bài khó tự đi hỏi, sau dựa vào gợi ý, sau đó để tìm câu trả lời. Ôi phương pháp học phải gọi là đỉnh của chóp luôn. Thề với các bạn, những người thế không chỉ học giỏi mà làm cái gì giỏi. Rồi mình để cho tự chạy nha, tu. Rồi chúng ta cùng giải quyết một bài toán trước đi ngủ nhé. Một bài hay thì mình cũng muốn chia sẻ với các bạn, thuộc chương trình lớp 11 đấy, hoặc là lớp 9, nhưng đây có lẽ là lớp 11. Đấy. Bạn ấy hỏi là gì? Thứ nhất là cracking thì có ra C3H4 không? Thì chắc chắn là không. Thì các bạn hãy tra Google để tìm hiểu kỹ nhé. Đây là bạn ấy, đây có câu hỏi trên. Còn cái thằng bạn em nó cứ bảo ra thì nó không tiếp tục rồi. Tra Google hay công thức rồi. Vì cái này là các nhà khoa học người ta tìm ra rồi, làm sao mà mình chứng minh được, đúng không? Chẳng nhẽ mình lại làm một cái cỗ máy thực hiện một cái thí nghiệm để chứng minh là nó không thể cracking ra được C3H4 này. Thôi các nhà khoa học người ta chứng minh rồi, Google lại có, cãi nhau làm gì cho đau đầu. Để đôi khi người ta cố không tin những gì tiền nhân đi trước thì thôi kệ họ, không tin ta chịu. Đây một câu bạn ấy hỏi khá là hay, mình đưa ra đúng một cái gợi ý thôi, đó là chia làm hai trường hợp. Trường một là có acetylen, là do lỗi của iPhone, nó tự động soát độ chính tả đần quá. Đấy, còn trường 2 là không có acetylen. Đấy, gợi ý mỗi thôi, bạn ấy ngồi một lúc. Đây nha, mình gửi lúc 13 giờ 54. Bạn ấy nghĩ một hồi đến 13 giờ 57, khoảng 3 đến 4 phút. Đấy, và nghĩ ra đáp số. Đấy là một cái phải gọi rằng khá là thông minh ấy. Mình không tin là không nhiều bạn gọi là luận nào đâu. Đấy, phải là có kiến thức khá là tốt mới luận nào đấy. Đấy, thì chúng ta cùng lướt nhanh qua một tí xem bài này giải nào nhé. Hay, nói chung một bài hay đấy. Em thấy mấy câu este khó khoai. Tất nhiên phần este và phần peptide protein đều là những phần khá khó. Đấy, các câu điểm 9 điểm 10 ấy dồn vào đấy. Nếu như các bạn thấy nó phù hợp với khả năng thì làm, còn không thì bỏ qua. Chọn những câu dễ mà làm. Đi thi đại học thì mình thấy rằng 8 điểm là điều quá dễ và các bạn hoàn toàn bỏ qua tất cả câu khó được. Đấy, vẫn trên 8 điểm nhưng nói là 6 hay 7 điểm. Đấy, thì còn tùy thuộc vào sức của mỗi người. Đấy, các bạn đừng quá tham nhé. Đấy, làm sao mà mình đạt mục tiêu là được, chứ không nhất thiết phải điểm quá cao đâu. Tiếp tục giỏi thì các bạn chọn đúng thầy, kết hợp với chăm học được, không cần thông minh lắm. Còn nói thật các bạn chọn đúng được người thầy nó đúng ở tất cả các lĩnh vực nhé. Đấy, bao gồm cả chơi game lẫn học tập, làm việc. Có một người mentor hay là người teacher dẫn đường này, các bạn thấy con đường của các bạn nó đúng hướng, nó đỡ tốn thời gian rất là nhiều. Đấy, sắp tới thì mình cũng sẽ đi học thêm một cái khóa học về Facebook marketing. Đấy,
Và đó là một cái người thầy mà mình ngưỡng mộ từ rất lâu rồi, 3-4 năm rồi, nhưng bây giờ mình có điều kiện đi học. Điều kiện cả về chất lượng và tinh thần. Đấy, điều kiện về tinh thần và gì nhỉ? Thể xác vật chất, tinh thần và vật chất. Đấy, để đi học. Đấy thì chắc chắn cũng sẽ về chia sẻ với các bạn rất nhiều điều hay nhá. Đấy. Thì ta nói đi học về Facebook marketing, tức là về quảng cáo Facebook các thứ liên quan ấy. Nhưng thật ra nó sẽ nhiều cái xung quanh nhé, bao gồm một phong cách sống nhé. Chứ không phải mỗi cái đấy đâu. Mình học nhiều thứ lắm, không phải một thứ đâu. Mấy tính chất học thì tựa nhau, khó nhớ. Tựa nhau mới là dễ nhớ chứ Bùi Đức Thịnh. Đấy, những cái gì mà tựa nhau thì các bạn hãy tìm điểm chung và tìm điểm không chung, tìm điểm khác, sau đó sâu chuỗi so sánh với nhau. Những cái giống nhau thì sâu chuỗi lại, những cái so sánh với nhau thì chia làm một phần riêng biệt. Đấy, nhớ cái nọ sẽ nhớ sang cái chai. Đấy, khi đấy thì các bạn ấy thấy nó dễ hiểu ngay. Ví dụ nhá, Ancan thì là CN2N+2 đúng không? Bỏ đi một hero này, CN2N là Anken đúng không? Đấy, như vậy là mình khi nhớ chỉ nhớ được một quy tắc thôi. Đó là nhớ một thằng này thôi. Còn cứ trừ dần đi thì lại ra các họ khác. Kiểu thế đúng không? Rồi. Còn bài này người ta bảo là đốt cháy hỗn hợp gồm 2 ion cùng giấy đồng đẳng. Biết rằng sau phản ứng cho sản phẩm cháy có pH dần dư thì có kết tủa và khối lượng dịch giảm người này sẽ đồng đẳng của 2 hydrobond nêu trên. Đấy. Ta điền một số dữ liệu để đi tìm cái gọi là đáp số của bài này nhá. Cái máy tính của mình ông đây rồi. Đấy, nhầm một tí nhá. Đấy. Đốt cháy tất cả các loại hydrobond thì đều sinh ra CO2 và nước. CO2 khi tác dụng với pH dần dư chắc chắn sẽ tạo ra kết tủa. Có công thức là BaCO3 với khối lượng là 33,49 chia cho m to của BaCO3 là 197. Ra được số mol của BaCO3 là 0,17 mol. Đây là theo máy tính. Bạn nào không nhẩm được thì có thể là hô lên để mình trình bày kỹ hơn. Đúng không? Đây là 0,17 mol, kết tủa cũng là CO2 luôn. Cái khối lượng dịch giảm này thì khá là khó chịu. Đấy, thì các bạn một là học thuộc công thức, hai là tưởng tượng ra làm thí nghiệm. Thì ta sẽ thấy rằng khối lượng màu dịch giảm hay khối lượng của bất kỳ một cái gì đó giảm thì đều bằng khối lượng chất thêm vào cái đấy, đều bằng khối lượng chất mất đi khỏi cái đấy, trừ đi khối lượng thứ thêm vào cái đấy. Tưởng tượng đến tài khoản ngân hàng là tốt nhất. Vì sao tài khoản thêm đi? Vì sao tài khoản ngân hàng bị giảm đi? Vì lượng tiền mất đi nhiều hơn lượng tiền thêm vào thôi. Hai cái trừ nhau. Thay số vào. Mỡ dung dịch giảm ở đây theo đầu bài cho là 23,67. Ok. Ngồi dài tí nhá, thời gian nhớ. Ngày hôm nay không có ca nào dạy nhớ. Khối lượng mất đi ở đây là kết tủa 33,49. Kết tủa không làm chung dịch thì đây bị mất đi. Thành phần thêm vào trong bài này nó là khối lượng của CO2 và nước. Đấy, vì thêm vào dung dịch CO2 và nước. Thay số vào thì tất nhiên là ta sẽ rất dễ dàng để nhìn ra khối lượng của CO2 cộng nước. Và theo đầu bài thì ta sẽ có là bằng bấm máy tính chứ. 33,49 trừ 23,67 bằng 9,82 gram. Đấy. Mà ta có ở trên đó là số mol của CO2. Đấy. Sẽ bằng với số mol của kết tủa BaCO3. Đấy. Và nó phải bằng 0,17. Đây lại có thêm một cái điều này nhé. Từ đó thì suy ra được số mol của nước. Chỗ này cũng hơi tắt một tí. Đáng nhẽ phải suy ra được khối lượng của CO2 rồi khối lượng của nước rồi số mol của nước. Đấy, nhưng về lớp 11 rồi thì không ai còn làm cái trò gọi là làm chi tiết như thế đúng không? Làm tắt nhiều nhất có thể. Bằng 0,13, còn chỗ nào không hiểu thì sẽ hỏi lại sau. Thầy có thể inbox hoặc làm ví dụ gửi riêng cho bạn mà. Đấy, cũng được mà, chẳng qua là mình hứng lên thì mình ngồi mình giải thôi. Có một cái nhận xét nho nhỏ. Nhận xét nho nhỏ. Đó là số mol của CO2 lớn hơn số mol của nước. Từ câu không thích nghe à? Mình thấy cái này hay mà. Quên mất mình nhận ra hình như là
Thế làm một câu phụ báo thua, tất nhiên là 90 phút rồi bạn tu, thậm chí mình có thể là bỏ qua môn 1-2 câu nhá. Đấy cũng là chuyện hết sức bình thường thôi, không có cái gì gọi là lạ đâu. Từ từ xem nào, mình nhìn lại một tí xem nào, chỗ này hình như thiếu dữ liệu à. Đốt cháy Hadron cùng đẳng số 0,17. Đây có CO2 và nước, xác định dãy đồng đẳng của Hadron trên. Carbon là CO2 là 0,17, nước là 0,13, lớn hơn, chỉ có thể khẳng định nó không phải là ancan cũng không phải là anken, chỉ còn đâu chưa thể khẳng định nó là ankin. Phải dùng ý B này thì mình xác định được nó phải là hai thằng nó đều là ankin. Đấy. Xem bài này hơi thiếu chỗ nào nhỉ? Tới ô thiếu nhiều bạn hơi khó. Bạn Bùi Đức Thị nhé, bạn phải inbox học lớp của mình thì mình mới nói được chi tiết, chỉ có đâu làm clip nói thật chưa đủ động lực, nó hơi thiếu động lực, nói thẳng thắn là như thế. Ta có số mol của CO2 lớn hơn số mol của nước, suy ra hỗn hợp không là ancan và anken. Đấy. Ancan thì có nước lớn hơn CO2, còn anken thì có nước bằng CO2. Đây là những chất giới hạn trong chương trình học, còn nó có thể là một loạt các họ chất khác. Đấy, còn chỗ này sẽ không suy được ra nó là họ gọi là ankin hay là alkylen hay cái gì khác đâu. Đấy, mình cho rằng đề đây là một đề tương đối là có khả năng đánh lừa học sinh. Đấy, học sinh mà cố tình suy luận ra bất kỳ một thằng ancan hay anken hydrobond nào đều rơi vào bẫy, quá nguy hiểm đúng không? Thứ hai, vì X tác dụng được với AgNO3 trong NH3. Đấy, thì đến đây thì mới kết luận được đó là X là các ankin. Đấy, vì trong chương trình học của các em chỉ có ankin thì mới tạo kết tủa được với AgNO3 trong NH3. Đấy. Ok. Rồi. Cho học trên tác dụng với AgNO3 thu được kết tủa. Yêu cầu xác định công thức của hai bond trên và đấy. Thì ở đây thì nó sẽ phải chia ra làm hai trường hợp. Khi học tập inbox nhà bạn Bùi Đức Thị nhé. Đấy. Thôi công khai luôn, offline là 70k một buổi, còn online là 50k một buổi. Một buổi thường diễn ra trong vòng 90 phút. Còn tất nhiên hỏi bài chung chung này thì sẽ là miễn phí. Đâu rồi? X là tác dụng với AgNO3 thì X là ankin. Có điều thì nó sẽ chia ra làm hai trường hợp. Trường 1 thì nó có C2H2. Đấy. Và thằng còn lại ta sẽ đặt nó là CnH2n-2. Hai cùng dãy đồng đẳng. Đấy, sở dĩ còn trường 2 thì chỉ cần đặt nó là chung này là CmH2m-2. Sở dĩ phải đặt hai trường hợp như vậy vì riêng CH2 nó sẽ tạo ra một cái tổ công thức là Ag2C2. Còn CN2N-2 tức là các ankin khác ngoài trừ AgNCH2 ấy, thì nó sẽ tạo ra cái công thức là CnH2n-3 Ag, tức là thay thế một hydro bằng Ag. Đấy, thằng bên dưới này cũng thế. Thì nó bị khác ở cái tỷ lệ đấy, trừ 3 Ag M chứ đúng không? Đấy. Thế nghĩa là cái thằng trên này nó có 2 Ag, còn hai thằng bên dưới thì có một Ag thôi. Đấy, cho nên hỗn hợp chứa CH2 nó khác và hỗn hợp không chứa CH2 nó lại khác. Một tuần thường là 2 buổi, rẻ mà, học on thì rẻ mà, học off thì mới đắt hơn một tí thôi. Chuẩn bị đi ngủ thôi, ông nào không nghe không hiểu gì hoặc nghe nhàn nhàn mới đi ngủ nhé. Đấy. Mình sẽ giải lốt đoạn này xong rồi đi ngủ nhá. Đấy. Thì ta sẽ có tổng số mol của hai chất. Đấy, ở đây X là ankin nhé. Trước tiên chỗ này suy ra được đó là số mol của ankin, hỗn hợp hai thằng đấy. Nó được tính theo công thức là nước CO2 trừ nước là 0,17 trừ 0,13 bằng 0,04. Thì đây là tổng số mol của hai ankin. Này nó là 0,04. Nghĩa là ở xét ở trường hợp 2 đi, trường hợp 2 thì dễ làm trước. Chả dại gì mà làm trường khó trước. Đây là 0,04. Thì suy ra kết tủa cũng là 0,04.
Đấy, mà đầu bài cho kết tủa là 7,65 gam. Đấy, suy ra được M to của gọi là cái kết tủa, hay nói khác là tính ra M nhỏ. Đấy. Đầu tiên lấy 7,65 chia 0,04. Đấy, các em lưu ý ở đây là chúng hai carbon đều tạo ra kết tủa vàng nhé. Thế nên là mình không cần phải chia ra cái trường hợp 2.1, 2.2, nghĩa là có một alkene không phản ứng đâu. Đấy. Chứ nếu mà nó không nói gì đến việc là cả hai chất trên đều tạo kết tủa ấy, thì nói thật lại phải chia các trường hợp nhỏ hơn nữa, thì nó lại thành khó hơn thôi, nhiều trường hợp hơn. Đấy. Ở đây ta có 7,65 chia cho 0,04, M to là 191,25. Sau đó thì trừ đi 108 cộng 3 lấy tất cả chia 14. Đấy, thì số M là ra là M nhỏ ra là 6,1 à. Bấm lại một tính một lần nữa nào. 7,65 chia cho 0,04 rồi trừ đi 108 cộng 3 lấy tất cả chia cho 14. Đúng rồi, M ra 6,16. M ra 6,16 à. Sao lại công thức cấu tạo của hai con trên nhầm lẫn chỗ nào ấy nhỉ? Chỗ này là bị sai nhé. Suy ra loại. Ở đây ta loại vì sau này. Chỗ này anh phải bổ sung thêm một cái. Đây là không tuân theo trình tự tí nhỉ. Thì chỗ này ta sẽ giải ra số carbon trung bình của alkene. Số carbon trung bình. Thường nó hay ký hiệu bằng chữ N nhưng ở dưới dùng rồi. Chỗ này viết rõ số carbon trung bình để bị nhầm lẫn. Mình viết rõ thì bị nhầm lẫn. Thì luôn bằng số mol CO2 chia số mol đơn hợp. 4 0,17 cho 0,04. Đó là 4,25. Đấy. Thế mà cuối cùng ta lại ra số carbon trung bình ở đây là 6,16. Loại là điều hiển nhiên. Đấy. Còn ở phần bên này sẽ là như sau. Tổng hai thằng này mới là 0,04. Và tổng hai cái tủa này mới là 7,65. Bài này có thể làm theo phương án là ẩn giải hệ. Đấy, 30 trình 3 ẩn. Các ẩn lần lượt đó là x, y và n. Đấy. Đây ta sẽ có hai phương trình rồi, một phương trình thứ ba đó là số carbon trung bình này nữa. Thế là đủ 4 phương trình. Đấy đủ 3 phương trình. Đấy là một phương án. Đấy, và phương án đấy cũng khá hay. Còn một phương án nữa là làm theo kiểu phương trình đường chéo cũng được nhá. Đấy, tuy nhiên thì bây giờ học sinh có máy tính thì người ta sẽ ưu tiên làm đặt ẩn giải hệ hơn. Thì bấm máy tính bao giờ cũng nhanh hơn so với việc đó là phương pháp đường chéo, một phương pháp tính nhẩm. Vì tính nhẩm là đã mất thời gian này, máy tính nó tính nhanh lắm. Bây giờ máy tính cực kỳ hiện đại luôn. 30 hình vần ứng như sau. Phương trình thứ nhất đó là x cộng y bằng 0,4, dễ viết trước khó viết sau. Phương trình thứ hai AG2C2 là 108 nhân 2 cộng 24. AG2C2 là cộng với 240x cộng với chỗ này là bao nhiêu? 14n cộng 105y. AG là 108 trừ 3 này còn 105 bằng 7,65. Đấy. Và phương trình thứ ba là số carbon trung bình. Đây cũng sẽ là số mà nhiều bạn sẽ không biết làm. Đấy. Thì cái số carbon trung bình của nó tức là 4,25. Nó sẽ bằng số carbon của C22 tính theo đơn vị mol là 2x cộng với số carbon của thằng hydrogen còn lại là n nhân y. Tất cả chia cho x cộng y. Thế là chia cho tổng số mol đấy. Mà x cộng y thì lại bằng 0,04 ở trên rồi. Đấy, phương trình cuối này hơi khó hiểu một tí nhé. Đấy, đây phương trình hơi khó hiểu. 4,25 là số carbon trung bình. Đấy, nó sẽ là số mol carbon của thằng thứ nhất cộng với số mol carbon là thằng thứ hai. 2x là số carbon thằng thứ nhất. Ni là số mol carbon là số 2, hydrogen số 2. Chia cho tổng số mol carbon của hai thằng. Nó giống như cái phần đồng vị ấy. Đấy, bạn nào chưa hiểu chỗ này thì phải nghe đi nghe lại nhiều hơn một lần. Đấy. Từ đó thì bấm máy tính để giải ra 3 phương trình này. Đấy là hệ 30 trình 3 ẩn. 3 ẩn của nó lần lượt sẽ là không phải là x, y, n đâu,
mà là x y và ni. Hãy bạn nào học dốt toán đoạn này đau đầu. Rõ ràng ba ẩn đấy x y và n, ông lại viết thành x y và ni, bắt tét này. Đấy, thì cái này phải học tốt toán một tí nhá. Các bạn mà cứ nhìn ba ẩn là x y và n thì bấm máy tính khổ lắm, ẩn máy tính cực kỳ khổ. Sẽ coi cái ẩn ni này là ẩn n lớn, đấy, để biến nó thành ba ẩn dễ nhìn hơn. Ok, Kuosaki giải nhanh này. Ok không? Bấm máy tính nhanh hộ cái tốt, công nhận. Ok, cảm ơn bạn là Kurosaki nhé. X bằng, hy vọng bạn không lừa mình nhé. Nhiều bạn bấm sai hô lên nhung rồi ấy. Còn ni thì bằng 0,15. Tất nhiên từ ni bằng 0,15 thì dễ dàng giải ra n bằng 5 à. Đấy. Và hiển nhiên đây là một số cực kỳ đẹp đúng không? Đấy, n đây không phải n trung bình nhé, mà là số carbon của thằng còn lại. Như vậy hỗn hợp ta bao gồm hai chất, đó là C2H2 và C5H8. Đấy. Và để C5H8 có công thức cấu tạo trắng bạc được, không phải trắng bạc mà là tác dụng với AgNO3, thì C5H8 phải ở dạng ancarbodin, còn CH2 thì thôi khỏi viết vì nó chỉ có một đồng phân. Ancarbodin nghĩa là nó có nối 3 liên kết đầu mạch. Đây không nói đến mạch thẳng, mạch nhánh đúng không? Đấy, thì viết hết các đồng phân của nó có thể ra. Đây mạch thẳng, hết mạch thẳng thì viết mạch nhánh. Nối 3 nhé. Từ từ mình điền nối đôi trước, tôi điền nối 3 sau. Không được, buộc phải di chuyển ở đây. Hết rồi, hai đồng phân này. Bổ sung thêm một cái đơn vị nối đôi, nối 3. Mà một động một chút nào. Ok. Đây là đáp số bài này. Tất nhiên còn vẽ thêm bằng CS2, vẽ nối 3 nữa. Ok. Đấy, không hề gọi là dễ chút nào cả đúng không? Đấy, đây không phải một bài dễ, một bài khá khó. Đấy, nhưng không phải một bài gọi là quá khó. Vậy nên là bạn ấy chỉ dựa vào mỗi cái đó là chia hai trường hợp này ra này và hiểu và làm được, phải nói là một bạn có kiến thức nền tảng tốt đấy. Đấy, dạy những bạn như thế cực kỳ gọi là thích thú à. Đấy, nhàn ông lười. Thôi hẹn bạn trong buổi livestream tiếp theo nhé. Bye bye.